chân trên bến khi chiều nắng chưa phai, từ xa thấp thoáng muôn tà áo tung bay. Cô cần gì? Nếp sông vui tươi. Dạ, cho đến để thử vai ạ. Tôi xin giới thiệu, đây là Hồng, vợ tôi. Đáng buồn là cuộc sống chung của chúng tôi đã quá ngắn ngủi. Tuần tới là lễ kỷ niệm đúng 30 năm ngày chúng tôi thành hôn. Tôi muốn mừng lễ này với vợ tôi. Ý chú muốn nói là chú cần người đóng vai vợ của chú hả? Trông cô dễ thương lắm. Tôi muốn sống lại 10 kỷ niệm đẹp nhất mà tôi hằng giữ mãi về cô ấy. Anh chỉ ao ước được người cạnh em như vậy mãi mãi. Walk away, Mike. You don't know who this guy is. He's just lonely. But if you were his wife, wouldn't you want him to move on? You know, fall in love with another woman again? She's dead. Who cares what she thinks? Kỷ niệm cũng là những gì chúng ta còn lại ở đoạn kết. Sài Gòn